phá xe ở Thủ Đức, Đồng Xoài xin lỗi khi bị phát hiện. Các chủ tiệm phá xe liên tục giở các trò lấy tiền của khách, trường hợp bị phát hiện thì xin lỗi, nhờ bỏ qua. Trên số báo trước, chúng tôi phản ánh tình trạng phá xe của khách ở hai tiệm trên quốc lộ QL, một khu vực cầu vượt Linh Xuân, phường An Bình, thành phố Dĩ An, Bình Dương để ép nạn nhân thay phụ tùng. Tình trạng này còn xuất hiện ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Phước. Dùng vật nhọn phá hỏng lốp xe của khách. Quốc lộ 14 đoạn qua vòng xoay Đồng Xoài khoảng 3 km thuộc địa bàn xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, Bình Phước có một tiệm sửa xe do một người đàn ông trung niên mà hàng xóm cho biết tên là Thủy, khoảng 45 tuổi, làng chủ cũng nhận tâm phá xe của khách đi đường. Ngày 10 tháng 7, chúng tôi chạy xe Vision vào tiệm nhờ kiểm tra. Ông thợ sửa xe này cầm dụng cụ vờ như đang thao tác gì đó ở dưới gầm xe và lỡ lúc chúng tôi không để ý thì dùng chiếc tô vít nhỏ nằm lọt trong lòng bàn tay gắng sức đâm vào vỏ xe. Ống kính của chúng tôi ghi nhận ông 4 lần làm thao tác này với vỏ xe vừa thay đúng 1 tuần của chúng tôi. Phả nước xà phòng lên vỏ bánh xe, ông chỉ vào 4 lỗ thủng mà mình vừa đâm rồi nói, vỏ này bị sao mà nó lủng vậy em, ngay sát vành. Vỏ này bị rục hỏng rồi em ơi, này chỉ có thay, chả có cách nào. Để anh bơm cho em coi, này bơm căng còn xỉ nữa. Chúng tôi đề nghị phá vỏ thì ông trả lời, thua, 3 lỗ bên này chịu và dở giọng đạo đức giả với chúng tôi, lúc vừa thay xong hả, chắc mới mấy ngày thôi hả. Sau khi lấy lý do lỗ thủng nằm ngay sát vành, không thể bán được, buộc phải thay với giá hãng 600.000 đồng, sau đó ông chốt 570.000 đồng, trả tiền trước, thay sau. Tuy nhiên, thay vì thay lốp đúng chủng loại, kích thước thì ông này lại thay cho chúng tôi một chiếc lốp quá cỡ nên bị kẹt vào rè chắn bùn. Để khắc phục, ông này phải chêm thêm long đền vào. Phóng viên sau đó phải ra tiệm, bỏ chiếc lốp này vì gây kẹt, không thể di chuyển được. Mấy ngày sau, chúng tôi mang lốp quay lại tiệm sửa xe này để chất vấn thì hàng xóm cho biết chủ tiệm đang nghỉ xuống thành phố Hồ Chí Minh xây nhà. Bị phát hiện thì xin lỗi, nói mới phá vài lần. Trên quốc lộ 1, ngay chân cầu vượt Gò Dưa theo hướng từ thành phố Thủ Đức đi quận 12 thuộc địa bàn phường Bình Chiểu. Thành phố Thủ Đức cũng có một tiệm sửa xe do ông MVM, sinh năm 1989, quê Thanh Hóa, làm chủ. Ngày 18 tháng 7, phóng viên vào tiệm nhờ bơm, kiểm tra. Lúc này, trong tiệm có ông Mai Văn Cường, quê Thanh Hóa, anh của ông M, xử lý. Cường cũng ra phải lọ mọ tìm dụng cụ sửa xe. Tuy nhiên, anh đúng lúc phóng viên không để ý, Cường dùng kìm bẻ sợi thép vành vỏ cho vênh ra bên ngoài. Tiếp đó, người này dùng một kìm nhọn khắc chọc cùng ruột xe, đứt tanh rồi. Này phải thay vỏ ruột, Cường báo. Ông Cường báo giá, ruột thay 80.000 đến 90.000 đồng, vỏ từ 320.000 đến hơn 400.000 đồng. Phóng viên nói giờ trong người còn 500.000 đồng, thì ông Cường đồng ý thay với giá lốc 380.000 đồng hiệu Chensin, ruột 100.000 đồng, tiền công 30.000 đồng. Khi biết hành vi của mình bị phát hiện, ông Cường xin lỗi. Chúng em làm ăn lương thiện, anh bỏ qua cho em đi, năn nỉ đấy, giúp em lần này. Nói thật với anh làm ăn khó lắm, tháng em đóng tiền nhà có đủ đóng đâu, lần sau em không dám làm vậy nữa đâu. Phóng viên chất vấn ông làm việc này lâu chưa? Ông Cường nói, em mới làm có mấy cái, bọn em làm ăn ở đây không có giải đinh gì cả, thề luôn. Bên phường các ông kêu bọn em lên, cam kết chụp ảnh hết rồi. Em cũng không biết ai giải đinh. Vậy phá xe người ta thì sao? Phóng viên hỏi. Ông Cường cho biết chỉ lâu lâu em mới làm một cái. Anh thông cảm cho em do cuộc sống khó khăn. Phóng viên hỏi sao đã cam kết với phường mà còn làm bậy. Nếu khó khăn thì sinh viên, công nhân đi đường bị phá xe thì sao? Ông Cường chỉ gãi đầu rồi dạ. Phóng viên hỏi tại sao lại chỉ thay đúng loại lốp Chensin như tiệm của ông Đàm Văn Long, sinh năm 1980, quê Thái Bình. Chủ tiệm trên quốc lộ một đoạn gần cầu vượt Linh Xuân, phường An Bình, thành phố Dĩ An, Bình Dương thì ông Cường cho biết do loại lốp này mua hàng trôi nổi, bán dạo ngoài đường. Giá lốp chỉ 50.000 đồng mỗi cái, ruột cao nhất chỉ 42.000 đồng một cái. Thay cả lốp lẫn ruột lấy khoảng 500.000 đồng, ông Cường nói cái giá mà mình thay cho khách. Ông Cường cũng nói có biết, qua lại với ông Đàm Văn Long, Mai Văn Hòa, sinh năm 1989, quê huyện Nga Sơn, Thanh Hóa, chủ tiệm ở mũi tàu cầu vượt Sóng Thần, phường An Bình, thành phố Dĩ An, Bình Dương. Tiệm sửa xe của Long trước đây lấy tên của M, em trai của Cường. Phóng viên, mấy anh em quen biết nên Long lấy tên nó làm thôi, Cường nói. Kỳ sau, ngoài chiêu trò rạch lốp xe, chọc cao su đùng các thợ sửa xe còn phá xe tay ga không thể khởi động rồi tới bệnh, thay thế thiết bị cũ rồi lấy tiền giá cao trên quốc lộ 51.